ok cho mình một cái cái mặt về đâu chưa san nữa rồi ô mà nơi đi cái bông bao tràn nè nhằm cái tràn là cần tư ốc mà dành ai kênh tay ơi hiện là ngài anh nhắm nôm ơi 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 ông xanh kênh tay ơi bọt giấy tiếp là to phải nó bởi cái này cái trời lời